Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một quả bóng rổ mini rất là cưng. Mẫu này để chúng ta tận dụng treo móc khóa, cưng lắm các bạn. Rồi, thì để hoàn thành cái mẫu quả bóng rổ mini này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Về len, các bạn sẽ chọn cho mình là len Miu Cotton mã cam tươi nha. Đó, mã cam tươi. Rồi màu đen thì các bạn sẽ chọn cho mình len Miu Cotton cũng được. Mình sử dụng qua là len Cotton Việt Nam để cái sợi nó nhỏ thì chúng ta theo cái phần chỉ cho nó dễ. Nếu các bạn dùng qua len Miu Cotton thì chúng ta sẽ tước lấy 2 sợi thôi nha. Tại vì trong cái len Miu Cotton này nó có 4 sợi. Đó, 4 sợi chập lại thì nó là cỡ 2mm. Còn cái phần len đen này là cỡ 1mm. Đó thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 2 tông màu cam và đen như vậy nha. Rồi về kiếm móc cỡ sợi len 20 thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình kiếm móc cỡ là 2.5mm hoặc là 3mm. Đó, các bạn móc chặt tay nha. Đây mình sử dụng đầu 4/0 là tương ứng với kim 2.5mm. Chuẩn bị thêm cho mình một chiếc kim khâu len, một chiếc ghim đánh dấu và một ít bông gòn để chúng ta nhồi tạo hình vòng tròn của quả bóng rổ. Thì toàn bộ những dụng cụ nguyên liệu Liệu đều có bán ở shop và Liệu để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào link Shopee hoặc Lazada để chọn mua những mã màu và nguyên liệu này để chúng ta học móc cái quả bóng rổ mini này nha. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học với Liệu thôi nào. Đầu tiên các bạn sẽ tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn này 6 mũi đơn, 2 3 4 5 6. Xong 6 mũi đơn rồi, các bạn sẽ siết chặt cái sợi len ngắn lại và mình sẽ móc theo kiểu xoắn ốc. Cho nên là tại chân móc cuối cùng này với chân móc đầu tiên là chúng ta sẽ móc tiếp lên mũi đơn ở hàng thứ hai nha. Đây, chân móc đầu tiên mình móc một mũi đơn và các bạn sẽ ghim đánh dấu vào cho mình tại cái chân móc mũi đơn đó để mình đánh dấu tiếp đó là chân của hàng thứ hai nha. Rồi tại cái chân móc đó các bạn sẽ móc tiếp cho mình một mũi đơn vào chân móc đó nữa, là một chân móc chúng ta có 2 mũi đơn vào chung chân nha. Và đặc biệt là các bạn phải móc chặt tay để khi mình nhồi bông là nó không có bị lồi bông ra ngoài nha. Rồi bắt đầu chân thứ hai các bạn cũng thêm 2. Đó, các bạn sẽ thêm 2 đều cho mỗi chân móc. Là ở hàng thứ hai này mình sẽ có tổng là 12 chân móc nha. Đó, cứ mỗi chân chúng ta móc 2 mũi đơn vào. Xong hàng thứ nhất rồi, xong hàng thứ hai rồi thì chúng ta sẽ tháo cái ghim đánh dấu này. Cái ghim này là chân đầu tiên của hàng thứ hai nha. Rồi bắt đầu lên hàng thứ ba thì tại cái chân mà mình tháo ghim đó các bạn sẽ móc vào chân đó cho mình là một mũi đơn và chúng ta cũng ghim tiếp vào cái chân đầu tiên của mũi đơn ở hàng thứ ba này để mình móc tiếp theo cho dễ nhớ nha. Rồi bắt đầu lên hàng thứ ba này các bạn sẽ móc tịnh tiến tăng từ từ. Đó, chân đầu tiên là mũi đơn rồi, chân thứ hai các bạn sẽ móc vào đây 2 mũi đơn. Rồi tiếp tục các bạn sẽ móc tiếp chân tiếp theo là một mũi đơn, chân thứ tư đó, chân thứ ba đó các bạn. Bắt đầu lên chân thứ tư là 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi ở hàng thứ ba chúng ta sẽ có công thức là 1 2 1 2. Các bạn lặp lại như vậy cho đến chân cuối cùng này nha. Đến chân cuối chúng ta sẽ có tổng là 18 chân móc nha. Rồi mình tháo ghim ra. Bắt đầu lên hàng thứ tư thì tại cái chân tháo ghim đó các bạn móc cho mình một mũi đơn là tiếp tục lên hàng thứ tư nha. Rồi chúng ta cũng ghim vào chân đầu tiên đó để đánh dấu lên hàng thứ tư. Bắt đầu chân thứ hai các bạn móc cho mình một mũi đơn. Chân thứ ba 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Đó, hàng thứ tư mình sẽ có công thức là
112, 112. Các bạn lặp lại như vậy cho đến cuối hàng cho mình cùng một công thức như vậy nha. 1 rồi trong tiếp theo này là 2. Rồi các bạn cứ lặp lại tương tự là 112 như vậy cho đến chân cuối nha. Mình đã móc đến chân cuối cùng rồi, chúng ta tháo ghim ra để lên hàng thứ 5. Và bắt đầu đến hàng thứ 5 thì tại trong móc này các bạn móc cho mình một mũi đơn trước và chúng ta đánh dấu vào cái chân mũi đơn mình vừa móc nha. Đó là chân đầu tiên của hàng thứ 5. Rồi bắt đầu chân tiếp theo các bạn móc một mũi đơn, chân tiếp theo một mũi đơn. Đó là chúng ta sẽ có 3 chân tiếp theo là 3 mũi đơn. Chân thứ tư 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Đây, tại cái chân đó luôn các bạn móc 2 mũi đơn nha. Rồi, hàng thứ 5 mình sẽ có công thức là 1112. Rồi các bạn lặp lại công thức như vậy cho đến cuối hàng nha. 1 và chân thứ tư là thêm 2. Móc đến hàng thứ 5 chúng ta sẽ có tổng là 30 chân móc. Rồi bắt đầu lên hàng thứ 6 thì các bạn sẽ móc đều cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn, chúng ta không có tăng mũi nữa. Tổng ở hàng thứ 6 chúng ta móc 30 chân móc là chúng ta sẽ có 30 mũi đơn. Rồi các bạn cứ móc đều như vậy là mỗi chân móc một mũi đơn cho đến cuối hàng nha. Rồi nhớ cái chân đầu tiên này các bạn phải ghim lại để quên nè. Rồi thì từ hàng thứ 6 cho đến hàng thứ 11 các bạn sẽ móc đều cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn. Tổng tất cả các hàng các bạn đều giữ nguyên là 30 chân móc. Đó, các bạn cứ móc đều như vậy cho đến hàng thứ 11. Mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn đã móc xong đến hàng thứ 11 nha. Đó, cứ nhớ đều là mỗi chân móc một mũi đơn. Nếu các bạn không theo kịp thì các bạn sẽ theo dõi công thức ở trên màn hình để các bạn móc các cái vòng tròn cho nó đủ công thức nha. Đó, cứ móc đều mỗi chân móc một mũi đơn như vậy cho đến chân cuối cùng là chúng ta đã xong hàng thứ 6. Rồi bắt đầu lên hàng thứ 7, 8, 9, 10, 11. Các bạn cứ móc tương tự giống như hàng thứ 6 vậy nha. Mình đã móc đến hàng thứ 11 đó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tổng 11 hàng các bạn nha. Rồi đến hàng thứ 11 rồi, chúng ta sẽ tháo ghim ra và bắt đầu lên hàng thứ 12. Để lên hàng thứ 12 thì cái chân đầu tiên này các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi đơn. Rồi chúng ta cũng cho ghim vào. Rồi bắt đầu từ hàng thứ 12 này trở đi các bạn sẽ móc giảm mũi cho mình để tạo thành một cái vòng tròn nha. Rồi chân đầu tiên là mũi đơn nha. Chân thứ hai một mũi đơn. Chân thứ ba một mũi đơn. Là chúng ta sẽ có 3 mũi đơn liên tiếp. Và đến chân thứ tư, thứ 5 các bạn sẽ móc giảm mũi cho mình. Cách giảm mũi như sau. Chúng ta vô một mép len ở chân thứ tư, tiếp tục vô một mép len ở chân thứ 5 và móc qua 2 mép len đó. Rồi chúng ta lên một mũi đơn. Đó, mình sẽ móc mũi giảm tàng hình các bạn nha, để khi mình nhồi len, nhồi bông vào thì cái phần mũi giảm này nó không có bị cộm lên. Rồi bắt đầu tiếp tục đến 3 chân móc tiếp theo là chân thứ 6, thứ 7, thứ 8. Các bạn sẽ móc tiếp vào 3 chân móc là 3 mũi đơn liên tiếp. Đến chân thứ 9 và chân thứ 10 thì các bạn sẽ móc tiếp một cụm 2 mũi giảm hai mũi liên tiếp nhau như vậy, tạo thành một mũi giảm. Một mũi giảm mình ký hiệu là chữ A nha. Rồi các bạn sẽ có công thức là 3x1A, 3x1A, lặp lại như vậy cho đến chân cuối cùng nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng là mũi giảm các bạn nha. Và bắt đầu lên hàng thứ 13. Chúng ta tháo ghim ra và bắt đầu móc tại cái chân tháo ghim đó
một mũi đơn, chân tiếp theo một mũi đơn. Rồi mình sẽ đánh ghim vào chân đầu tiên nè, là lên hàng thứ 13. Chúng ta có 2 mũi đơn liên tiếp rồi. Ở mũi thứ 3 và mũi thứ 4 các bạn sẽ giảm tăng hình cho mình nữa nha. Đây. Rồi các bạn sẽ móc ở hàng thứ 13 là chúng ta sẽ có là 2x 1a nha. Rồi mình lặp lại tương tự như vậy cho đến chân cuối cùng là 2x 1a, đang giảm từ từ đó các bạn. Rồi các bạn móc đến chân cuối cho mình ha. Rồi móc đến chân cuối cùng, chúng ta bắt đầu lên hàng thứ 14 nha. Tại hàng thứ 14 này các bạn sẽ móc cho mình là 1x 1a. Đó, mình sẽ giảm từ từ lại 1x 1a như vậy cho đến cuối hàng. Rồi chúng ta cũng đánh ghim vào nha, cho đến là nó sẽ bị lộn trong móc. Tiếp tục, đây là 1x rồi nha, đến chân tiếp theo nè, 1a. Rồi các bạn sẽ móc tiếp 1x 1a như vậy cho đến cuối hàng nha. Lưu ý là những mũi móc ở cái vị trí này các bạn phải móc chặt tay, để khi mình nhồi bông vào thì nó không có bị lộ bông gòn ra nha. Rồi các bạn móc đến chân cuối cho mình như vậy ha. Rồi móc đến chân cuối rồi, chúng ta sẽ tháo ghim ra và bắt đầu nhồi bông gòn vào nha. Đó là hàng thứ 14 là bắt đầu chúng ta sẽ nhồi bông gòn vào. Sau khi nhồi tròn đều căng rồi, các bạn sẽ móc lên hàng thứ 15 cho mình. Hàng thứ 15 này thì các bạn sẽ móc là 2 mũi dồn một cho mình hết ha. Đây, các bạn cũng dồn 1 mét như vậy cho mình. Cứ 2 mũi dồn một, 2 mũi dồn một hết. Một chân này, 2 chân. Đây, chúng ta cũng dồn tương tự như vậy cho đến chân cuối cùng nhé. Cái khâu này là các bạn vừa giữ tay cho cái bông gòn nó nằm sát xuống, rồi còn tay còn lại là các bạn sẽ móc như vậy cho nó dễ nha. Đó. Ba mũi rồi đó các bạn. Mình có tổng là 12 chân móc thì các bạn sẽ dồn lại cho mình là 6 mũi A nha. Khâu 6 chân này dồn lại với nhau. Rồi các bạn sẽ lấy một mép len ở phía bên ngoài này thôi, một mép len nè. Đó, cứ mỗi chân móc là các bạn sẽ lấy cho mình một mép len nha. Rồi các bạn sẽ lấy đều 6 chân móc, mỗi chân móc một mép len. Đừng bỏ sót chân nào hết, thì lúc đó mình rút lại thì cái vòng tròn của mình nó mới tròn, nó khép kín ha. Đây, chân cuối cùng đây. Rồi đẩy hết cái bông gòn nó xuống phía dưới, rồi chúng ta sẽ rút chặt lại nè, siết chặt lại. Rồi các bạn thấy ha, khi siết chặt lại thì tất cả các cái mũi móc của mình nó rất là khít, nó không có bị lộ bông gòn ra bên ngoài. Đó là thành công của các bạn khi các bạn móc cái vòng tròn nha. Bắt đầu các bạn lấy sợi chỉ đen chúng ta thêu nha. Nếu các bạn lấy một sợi, cái loại sợi 1 mi á, thì chúng ta sẽ chập đôi lại. Còn các bạn mà lấy sợi cô tông, miêu cô tông á, các bạn sẽ tước 2 sợi. Đây mình sử dụng 1 sợi để chúng ta chập đôi lại và gút cái phần đầu cuối này, để khi mình thêu vào nó không có bị tuột cái phần cuối nha. Đó, cắt cho mình có cái độ dài cỡ tầm là 50 cm để mình khâu cái phần đầu tiên này cho nó vừa vặn cái phần đầu trước nha.
Bắt đầu tại cái chỗ mà cái vòng mà mình rút đó các bạn, đây cái vòng mình vừa rút đó, các bạn sẽ cho kim vào đây và đâm thẳng lên cái phần mà vòng tròn mã thuật ở trên đó, đâm thẳng lên nha. Các bạn sẽ kéo cho hai cái sợi len này nó khít lại với nhau. Rồi tại vị trí này các bạn sẽ giữ nguyên như vậy cho mình. Rồi mình cua lại, tại đây mình sẽ cua lại đúng tại cái vòng tròn này luôn. Rồi các bạn sẽ đâm kim lên lại cái vòng tròn ma thuật đó. Mình đang thêu cho cái hai hàng dọc trước như vậy ha. Rồi canh chỉnh cho cái sợi dây của mình nó thẳng trước. Rồi siết chặt lại, tại vì cái này mình sử dụng hai sợi 1 mi á, cho nên là phải siết chặt lại thật chặt lại nha, để cho hai sợi này nó cùng nó nằm cùng một cái độ chặt như nhau, nó phải nằm trên một đường thẳng như vậy các bạn nha. Rồi từ vị trí này các bạn sẽ đâm kim để cho nó qua bên này đó, các bạn chỉnh ngay cái vị trí này nó thẳng trước. Khi nó thẳng ở bên này trước thì chúng ta sẽ canh chỉnh thẳng ở bên này sau. Nhớ là cái phần này các bạn sẽ canh cho nó làm một nửa quả cầu đó các bạn. Đó, lưu ý là cái hàng đầu tiên mình thêu một nửa quả cầu là các bạn phải canh chuẩn nửa quả cầu trước. Rồi các bạn thấy là nó vừa nửa quả cầu rồi nha. Rồi cái phần này chúng ta sẽ đâm kim vào tại cái vòng tròn ma thuật này tiếp nữa ha. Đó, chúng ta sử dụng là hai cái vòng tròn để mình đâm kim lên đâm kim xuống, như vậy cho mình phải 3-4 lần á, để chúng ta tạo cái đường sợi dây này nó nằm ở chính giữa đó các bạn. Đó, phải đúng vòng tròn ma thuật để nó đẩy lên nha. Rồi canh chỉnh cho sợi dây của mình hai mép này nó phải chia ra một nửa quả cầu, chia đều ra một nửa quả cầu như vậy cho mình nha. Cái chân nào mà chúng ta canh nó chưa có thẳng thì các bạn sẽ canh thẳng lại cho mình. Rồi vừa nửa quả cầu rồi ha các bạn. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ chia một phần đây đó, mình làm nháp trước cho các bạn nha. Rồi các bạn sẽ chia tiếp một nửa quả cầu nữa là chúng ta sẽ có chia ra 4 phần quả cầu như vậy nha. Rồi bắt đầu từ cái chân này, tại cái chân đầu tiên này đó, các bạn sẽ đâm xuống đây cho mình là chúng ta được tiếp tục một nửa quả cầu nữa ha. Bạn sẽ khâu để cho nó khít lại với nhau, nó dính vào trong cái quả cầu này, nó không có bị bung ra đó. Chứ các bạn khi các bạn khâu này mình xài một thời gian là cái đường chỉ này nó sẽ bị tuột ra ngoài đó các bạn, cho nên là cách để mình khâu cho nó dính vào nè. Đây các bạn sẽ đâm kim qua đó, đẩy cho nó dính vào như vậy ha. Siết chặt lại là cái đường này nó vừa giấu xuống mà nó vừa chặt cái sợi len của mình. Rồi các bạn sẽ chốt như vậy cho mình một đường á, các bạn sẽ chốt cho mình cỡ hai trong móc nha. Hai mũi chốt, sorry các bạn. Đó các bạn chốt và kéo vừa thôi, đừng kéo chặt quá nó sẽ bị lộ cái phần chốt ha. Rồi hai đường chốt rồi, các bạn sẽ đẩy kim qua bên này để chúng ta chốt tiếp tới cái đường thẳng bên này. Đây mình sẽ chốt lên như vậy để cho cái đường mình vừa thêu này nó không bị trợt đó. Đẩy kim xuống đúng cái vị trí chúng ta cần chốt tiếp chân thứ 3, thứ 2 đó. Các bạn muốn chốt mấy chân cũng được, thường là mình sẽ chốt 2 chân như vậy. Và cái vị trí chốt này các bạn nhớ là siết len cho vừa đủ, nó cũng không căng và nó cũng không có đùng, để cho cái phần
chốt len này nó không có bị lộ ra bên ngoài ha. Rồi các bạn sẽ đưa kim vào tới hàng thứ 3, cùng chốt len tương tự như vậy ở hàng thứ 3 và hàng thứ 4 ha các bạn. Rồi mình đã chốt được 2 hàng rồi thì các bạn sẽ chốt hàng thứ 3 và hàng thứ 4 cũng 2 mũi như vậy nữa ha. Rồi mình đã chốt đến trong cuối thì cũng vừa hết len luôn, và chúng ta sẽ cắt len ở cái trong cuối này nha. Rồi còn cái đoạn mà mình sẽ nối len vào đây, các bạn sẽ dùng cái kim móc á, đây dùng kim móc chúng ta sẽ đẩy cái sợi len đó nó sâu vào trong cái quả cầu của mình luôn. Bắt đầu mình sẽ theo tới cái phần đường viền nha. Rồi chúng ta sẽ tính nè, 1 2 3 4 5. Đấy, ở trong thứ 5 các bạn ha. 5. Rồi, tại đây 1 2 3 4 5. Đó, chúng ta cũng cắt ra 5 chân. Thì ở cái phần giữa này chúng ta sẽ có là 1 2 3 4 5 6 hàng móc nha. Cái phần giữa này là 6 hàng móc, còn cách hai đầu là 5 chân móc ha các bạn. Đó, lưu ý như vậy cho mình để chúng ta sẽ bắt đầu. Đây, rồi tại trong móc này các bạn sẽ khâu vào đây cho mình một hàng đầu tiên trước. Đây là cái phần mà chúng ta sẽ chia 8 này các bạn. Rồi khi chia 8 thì các bạn cũng phải canh đều nha. Đó, canh đều một nửa như vậy cho mình hết ha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ đưa kim qua đây. Rồi cũng canh từ cái vị trí đó qua nha, đó cho nó đúng tại trong móc đó nha. 1 2 3 4 5. Đó. Rồi đưa kim qua và các bạn sẽ gióng thẳng từ đó qua đây. Rồi đâm lại tại trong đó để chúng ta chia nửa tiếp nè. Đó. Rồi tiếp tục, còn hai cạnh còn lại các bạn cũng làm tương tự như vậy ha. Xong rồi các bạn sẽ đi cho mình một đường viền này là chúng ta đã hoàn thành xong cái phần mà theo đường viền nha. Mình nháp trước cho các bạn xem nè. Từ cái vòng tròn mã thuật này các bạn sẽ cắt hàng thứ nhất, hàng thứ hai. Đó, mình sẽ đưa nó cong lên như vậy. Rồi đưa cái sợi chỉ này xuống phía dưới này. Đó, nó sẽ cong như vậy nha. Rồi, và cách theo cong như vậy là chúng ta sẽ theo từ chân này, các bạn sẽ theo qua chân này luôn cho mình. Rồi đâm thẳng qua chân này luôn nha. Rồi đâm ngược lên lại, tại cái vị trí mà hàng thứ hai này. Đó, hàng thứ nhất, hàng thứ hai. Đưa kim xuống dưới trước, mình giữ sợi len nè, mình vừa theo mình vừa giữ sợi len nha. Đó, để mình canh cho nó vừa, xong rồi thì các bạn mới bắt đầu các bạn sẽ canh lên trên này ha. Rồi tại vị trí trên này các bạn sẽ canh vào đây cho mình một chân móc. Từ vòng tròn ma thuật này các bạn hàng thứ nhất, hàng thứ hai. Đó, các bạn sẽ đâm kim vào hàng thứ hai này để giữ cái sợi len nó nằm tại cái vị trí hàng thứ hai này cho mình nha. Đó. Rồi đâm kim vào đây để chốt cái sợi len này xuống nè. Nó đang như vậy rồi các bạn nha. Rồi mình cho kim vào tại cái trong móc này để mình siết chặt nó lại cái chỗ này là nó không có bị bung ha. Vừa siết các bạn sẽ canh điều chỉnh cho hai bên mép này nó phải đều nhau nữa các bạn. Đó, muốn theo đẹp thì nó rất là khó ở cái phần canh. Đó, canh được rồi là ok ha.
Đó, canh cho hai mí nó bằng nhau, nó đều nhau nữa các bạn ha. Xong rồi các bạn sẽ đưa kim qua tới chân tiếp theo. Đây, cái đường bên này, rồi hai cái đường là bên này thôi các bạn ha. Đó, nó sẽ canh ra như vậy cho mình. Rồi chốt lên nó tại cái vị trí cho nó chắc. Rồi các bạn sẽ đưa hai sợi len cho nó chắc vào với nhau. Đó, nó cong như vậy các bạn ha. Rồi thì tại cái vị trí hai cái đường này các bạn cũng sẽ nháp thử cho mình trước nè. Rồi nó sẽ có độ cong như vậy nha. Nó cũng cách 2 chân móc. Đó, từ cái vòng tròn mã thuật nó cách ra 2 chân móc như vậy. Đó, các bạn sẽ giữ tay rồi các bạn sẽ chốt lên ở tại cái vị trí này. Rồi đẩy cái kim móc lên, đẩy cái kim khâu lên tại vị trí của hàng thứ hai, cách hàng thứ hai ra như vậy ha. Rồi sẽ đưa kim nó xuống ở đây để mình giấu tại vị trí này. Đó là nó đã canh đúng vị trí cho mình rồi. Đó là các bạn đã thêu được hai phần đầu như vậy cho mình rồi nha. Rồi các bạn sẽ thêu ở phía dưới này. Đây, cái đường viền này các bạn sẽ thêu qua đây, và đường viền này các bạn sẽ thêu qua đây, tương tự như hai hàng trên này mình vừa thêu như vậy ha. Rồi, mình đã thêu xong hết 4 mặt rồi nha. Viền bên này, viền bên này, rồi cua xuống đây, các bạn cũng thêu viền bên đó, viền bên đây vậy. Rồi ở đây nó sẽ có 8 cạnh nè, thì các bạn sẽ chọn cho mình một cái cạnh đẹp nhất để chúng ta sẽ bắt đầu thêu chữ nha. Rồi đó, các bạn cứ chọn thấy cạnh nào đẹp nhất là bắt đầu chúng ta sẽ thêu chữ. Thì thêu chữ là mình thêu chọn chữ nào dễ dễ bất kỳ cũng được. Đó, các bạn sẽ thêu cho nó tạo nét cái quả bóng rổ của mình thôi. Đó thì mình chọn sẽ thêu chữ NUA cho nó tạo cái nét nổi bật lên trái bóng. Hoặc là các bạn thêu chữ sport. Sport là cái chữ mà luôn luôn in trên cái quả bóng. Đó thì các bạn sẽ canh để chúng ta thêu cho nó đẹp nha. Hoặc các bạn thêu chữ USA. Đó là có nhiều cách thêu. Thì bây giờ các bạn sẽ canh cho mình trước. Các bạn sẽ chọn 8 hàng móc nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hàng móc để chúng ta chia ra làm 3 chữ. Rồi thì các bạn sẽ canh từ hàng móc thứ 7 và thứ 8 nè. Rồi các bạn sẽ canh cho mình chữ N trước. Đó, một nét đưa qua, một nét đưa lại, là các bạn sẽ canh trước rồi chúng ta sẽ thêu nha, để cho cái vị trí thêu của mình nó vừa vặn, nó không có bị dư lên. Đó, theo cái nét N thì các bạn sẽ thêu thẳng như vậy cho mình, rất là đơn giản chứ không có khó. Rồi thêm một đường thẳng trước, rồi bắt đầu chúng ta sẽ thêu qua tới đường chéo nè, hoặc là các bạn sẽ thêu tiếp một đường thẳng nữa. Đó thì tùy cách thêu của các bạn nha. Đây mình thêu qua đường chéo. Đó, có rất nhiều chữ thì các bạn chọn những cái chữ nào mà nó hay in lên trên cái quả bóng rổ, đó là chúng ta sẽ chọn để mình thêu cho nó đúng chữ nha. Hoặc là mình sẽ ký hiệu cỡ 3 chữ như vậy thôi là được. Rồi đưa nét qua và đưa nét xuống là mình đã tạo xong cái nét N trước nè. Rồi nhớ siết chặt lên lại. Đó, nó đã tạo được cái nét N rồi các bạn nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ qua tới nét chữ U, cắt ra một chân móc nha, một hàng móc, sorry các bạn. Rồi đẩy kim qua một hàng móc để chúng ta sẽ qua được cái chữ thứ hai. Rồi tại chữ thứ hai đây các bạn sẽ tạo cho mình xuống một chữ U nè. Đây, chữ U thì các bạn tạo nó cũng nét thẳng thẳng tương tự như chữ N vậy đó, chứ nó không có khó lắm. Rồi một nét thẳng ha, bắt đầu qua tới nét thẳng thứ hai. Đây, đâm kim xuống nét thẳng thứ hai đây các bạn. Rồi siết chặt lại. Rồi bắt đầu mình sẽ cho cái phần cong cong của chữ U ở phần đáy này. Đây,
Thì cái phần đấy các bạn muốn thêu ngang hay là các bạn thêu nó cong cong cũng được, đó, tùy các bạn ha. Đây là phần đáy của chữ U nè. Rồi mình đã xong chữ U, bắt đầu chúng ta sẽ đưa kim qua đây, đưa kim qua 2 chân móc nha. Đây là hàng thứ nhất, đây là hàng thứ hai, để chúng ta sẽ tạo hình tiếp tới chữ A. Đó, thì mỗi chữ nó sẽ cách nhau 1 hàng móc thôi, còn chữ A này thì các bạn sẽ đẩy để nó lên đỉnh đó, cho nên là nó cách hai hàng móc đó. Từ đỉnh chữ A là các bạn sẽ xẻ xuống đây là nó ra chữ A. Rồi đẩy cho chữ A của chúng ta là 5 đó, cách bên này 1 hàng nữa này các bạn. Đó, canh cho 2 cạnh này nó phải nó phải xéo nhau như vậy nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ thêu tới cái phần nét ngang của chữ A này. Đây, nét ngang của chữ A thì các bạn chỉ cần thêu ngang qua thôi là được nha. Rồi đâm ngang qua. Rồi canh cho cái nét chữ A của mình nó thẳng và nó đều như vậy rồi. Rồi các bạn sẽ giấu len cho mình vào phía sau này nha. Đó, đẩy cho cái len này nó đi ra sau. Rồi cái nét chữ A các bạn sẽ canh nó thẳng đều ra như vậy ha các bạn. Đó, nét A, nét U, nét N đó, các bạn đều canh chỉnh hết. Rồi mình sẽ giấu len thêm một đoạn nữa cho mình, là chúng ta sẽ cắt len đi nha. Rồi cái sợi chỉ thừa ở bên đầu kia thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách giấu len luôn nè. Rồi cái đoạn chỉ thừa này thì các bạn sẽ dùng kim khâu len hoặc là kim móc để chúng ta sẽ giấu nó xuống phía dưới này các bạn nha. Đây, đưa kim vào ngoắt cái sợi len đó, đẩy nó xuống phía dưới quả cầu của mình luôn. Rồi đó, khi đẩy xuống thì các bạn nhớ là canh cái nét này lại cho mình chút xíu nha. Tại vì lúc mình đẩy xuống á, nó sẽ bị chặt, cái nét này là bị chặt đó các bạn. Rồi dùng kim các bạn chỉnh hết tất cả các cái nét lại cho mình. Đó, cái nét nào nó đều, nó chưa đều thì các bạn sẽ canh lại chút xíu. Rồi mình cắt len ha. Đó là cái cách thêu nhanh nhất, mà các bạn sẽ chọn những cái nét thẳng để thêu, hoặc là các bạn mà canh đủ chữ thì các bạn sẽ thêu cho mình chữ sport cũng được. Rồi thì khi hoàn thành xong quả bóng rổ rồi thì các bạn sẽ gắn móc khóa cho mình. Đó, các bạn sẽ gắn vị trí tùy ý cũng được. Rồi thì mình hướng dẫn cho các bạn cách là gắn bằng sợi len. Thì gắn sợi len các bạn sẽ cắt cho mình nè, tại vòng tròn mã thuật, hàng thứ nhất, hàng thứ hai, hàng thứ ba. Rồi các bạn sẽ gắn cho mình tại hàng thứ ba và hàng thứ tư, cho kim vào đây. Đó, nó sẽ vừa tiếp giáp với cái phần chữ đó. Khi các bạn gắn lên nó sẽ nằm vị trí này cho nó hiện cái phần chữ ra cho nó đẹp nha. Rồi ngoắt sợi len vào đây cho mình, móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ móc tiếp theo các mũi móc xích còn lại, khoảng tầm là 50 đến 60 mũi móc xích, để các bạn sẽ treo vào làm móc khóa. Thì các bạn sẽ tùy chỉnh cái độ dài mà các bạn mong muốn nha. Thì thường mình sẽ làm khoảng 50 mũi móc xích là vừa. Rồi xong 50 mũi móc xích rồi, các bạn sẽ cua lại đúng cái vị trí đó luôn các bạn nha. Đúng cái vị trí đó các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi dời, dời lên qua, siết chặt lại. Rồi móc lên cho mình tiếp một mũi móc xích nữa, và chúng ta sẽ cắt lên nha. Rồi siết chặt hai cái chân móc này cho nó đúng tại một vị trí trước nha, siết chặt lại như vậy. Rồi móc lên cho mình một mũi móc xích nè, và mình cắt một đoạn để chúng ta chừa ra. Chúng ta lấy kim khâu len mình khâu vào, giấu vào trong cái quả cầu này ha các bạn nha. Đây, khi xách lên là như vậy. Rồi chúng ta sẽ thực hiện giấu sợi chỉ này vào trong quả cầu luôn. Nếu các bạn gắn móc khóa thì các bạn sẽ gắn cái vị trí mình vừa hướng dẫn nó luôn ha, để cho nó tạo được cái điểm nhấn cho quả cầu của mình nó đẹp, nó hiện cái phần chữ ra.
Đây, khi các bạn gút thì các bạn phải gút chặt lại như vậy, rồi giấu thêm cho mình khoảng vài mối nữa, phải siết chặt nha, tại vì cái sợi dây này mình tạo cái điểm toàn ten để mình treo vào móc khóa ba lô đó, cho nên là mình phải siết thật chặt lại như vậy. Rồi các bạn sẽ giấu cái sợi bên này tương tự như vậy, rồi mình gặp các bạn sau khi các bạn đã giấu lên xong nha. Rồi giấu lên xong các bạn cắt chỉ nha, cái đoạn nào còn mà lồi chỉ thì các bạn sẽ dùng kim khâu len, các bạn đẩy những cái chỗ mà lồi chỉ đó vào. Đó, mình kiểm tra lại một lần nữa thử coi là các cái chỗ mình thêu á, nó có bị hở không. Đó, rất là đều, rất là đẹp rồi, đơn giản phải không các bạn? Thì mình đã hướng dẫn cho các bạn móc xong một quả bóng rổ mini để treo móc khóa rồi. Đó, thì các bạn thấy video này hay nhớ cho mình xin một like với nha, và để lại bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ thì mình sẽ hướng dẫn để các bạn hoàn thành xong cái quả bóng rổ mini này. Rồi bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.